Nếu bạn nghi ngờ mạng Neuron của mình đang quá khớp với dữ liệu, nghĩa là nếu bạn gặp vấn đề phương sai cao, một trong những điều đầu tiên bạn nên thử có lẽ là regularization. Cách khác để giải quyết phương sai cao là thu thập thêm dữ liệu huấn luyện, điều đó cũng khá đáng tin cậy. Nhưng bạn không phải lúc nào cũng có thể có thêm dữ liệu huấn luyện, việc có thêm dữ liệu có thể tốn kém. Nhưng thêm regularization thường sẽ giúp ngăn chặn việc quá khớp hoặc giảm phương sai trong mạng Neuron của bạn. Vì vậy, hãy xem regularization hoạt động như thế nào. Hãy phát triển những ý tưởng này bằng cách sử dụng hồi quy logistic. Hãy nhớ lại rằng, đối với hồi quy logistic, bạn cố gắng giảm thiểu hàm chi phí key, được định nghĩa là hàm chi phí này. Một số ví dụ huấn luyện của bạn về các mất mát của các dự đoán riêng lẻ và các ví dụ khác nhau, nơi bạn nhớ lại rằng WF và B trong hồi quy logistic là các tham số. Vì vậy, WF là một vector tham số chiều x và B là một số thực. Và như vậy, để thêm regularization vào hồi quy logistic, những gì bạn làm là thêm vào nó thứ này, lambda, được gọi là tham số regularization. Nói thêm về điều đó trong một giây, nhưng lambda trên 2m nhân với chuẩn của W bình phương. Vì vậy ở đây, chuẩn của W bình phương chỉ bằng tổng từ ghi bằng 1 đến nx của Wj bình phương. Hoặc điều này cũng có thể được viết, W chuyển vị W chỉ là chuẩn Euclidean bình phương của vector tham số W. Và điều này được gọi là regularization L2. Bởi vì ở đây bạn đang sử dụng chuẩn Euclidean, còn được gọi là chuẩn L2 với vector tham số W. Bây giờ, tại sao bạn chỉ regularization tham số W? Tại sao chúng ta không thêm một cái gì đó ở đây, bạn biết không? Trong thực tế, bạn có thể làm điều này, nhưng tôi thường bỏ qua điều này bởi vì nếu bạn nhìn vào các tham số, WF thường là một vector tham số chiều khá cao, đặc biệt là nếu một vấn đề phương sai cao. Có thể WF chỉ có rất nhiều tham số, vì vậy bạn không khớp tất cả các tham số tốt, trong khi B chỉ là một số duy nhất. Vì vậy, hầu như tất cả các tham số đều nằm trong WF thay vì B. Và nếu bạn thêm số hạng cuối cùng này, trong thực tế, nó sẽ không tạo ra nhiều sự khác biệt vì B chỉ là một tham số trong số rất nhiều tham số. Trong thực tế, tôi thường không bận tâm bao gồm nó, nhưng bạn có thể nếu bạn muốn. Vì vậy, regularization L2 là loại regularization phổ biến nhất. Bạn có thể cũng đã nghe một số người nói về regularization L1. Và đó là khi bạn thêm, thay vì chuẩn L2 này, thay vào đó bạn thêm số hạng là lambda trên m của một số trên của cái này. Và cái này cũng được gọi là chuẩn L1 của vector tham số W. Vì vậy một số nhỏ một ở đó, phải không? Và tôi đoán cho dù bạn đặt m hay 2m ở mẫu số, nó chỉ là một hằng số tỷ lệ. Nếu bạn sử dụng regularization L1, thì W cuối cùng sẽ là thưa thớt. Và điều đó có nghĩa là vector WF sẽ có rất nhiều số không trong đó. Và một số người nói rằng điều này có thể giúp nén mô hình, bởi vì nếu một số tham số bằng 0, thì bạn cần ít bộ nhớ hơn để lưu trữ mô hình. Mặc dù tôi thấy rằng, trong thực tế, regularization L1 để làm cho mô hình của bạn thưa thớt chỉ giúp một chút. Vì vậy, tôi không nghĩ rằng nó được sử dụng nhiều, ít nhất là không cho mục đích nén mô hình của bạn. Và khi mọi người huấn luyện mạng Neuron, regularization L2 được sử dụng nhiều hơn nữa. Xin lỗi, sửa chữa một số ký hiệu ở đây. Vì vậy, một chi tiết cuối cùng, lambda ở đây được gọi là tham số regularization. Và thông thường bạn đặt cái này bằng cách sử dụng tập phát triển của bạn hoặc sử dụng kiểm tra chéo giữ lại, nơi bạn thử một loạt các giá trị và xem cái nào tốt nhất về mặt cân bằng giữa việc làm tốt trong tập huấn luyện của bạn so với việc đặt chuẩn 2 của các tham số của bạn là nhỏ, giúp ngăn chặn việc quá khớp. Vì vậy, lambda là một siêu tham số khác mà bạn có thể phải điều chỉnh. Và nhân tiện, đối với các bài tập lập trình, lambda là một từ khóa dành riêng trong ngôn ngữ lập trình Python. Vì vậy, trong bài tập lập trình, bạn biết đấy, chúng ta sẽ có lam không có a. Vì vậy, nó không xung đột với một từ khóa dành riêng trong Python. Vì vậy, chúng ta sẽ sử dụng lam để biểu thị tham số regularization lambda. Vì vậy, đây là cách bạn thực hiện regularization L2 cho hồi quy logistic. Còn mạng Neuron thì sao? Trong một mạng Neuron, bạn có một hàm chi phí là một hàm của tất cả các tham số của bạn, WF1, B1, đến WL viết hoa, BL viết hoa. Trong đó L viết hoa là số lớp trong mạng Neuron của bạn. Và vì vậy hàm chi phí là cái này, tổng các mất mát, tổng trên M mẫu huấn luyện của bạn.
Và vì vậy, để thêm regularization, bạn thêm lambda trên 2m của tổng trên tất cả tham số v kép của bạn, ma trận tham số v kép của chúng. Hãy gọi nó là chuẩn bình phương. Trong đó chuẩn của một ma trận này thực sự là chuẩn bình phương được định nghĩa là tổng trên y, tổng trên ki của, bạn biết đấy, mỗi phần tử của ma trận đó bình phương. Và nếu bạn muốn các chỉ số của tổng, đây là tổng từ y bằng 1 đến nl-1, tổng từ ki bằng 1 đến nl, bởi vì v kép là một nl bởi n. Ma trận chiều L-1, trong đó đây là số đơn vị ẩn hoặc số đơn vị trong các lớp L-1 và lớp L. Vì vậy, chuẩn ma trận này hóa ra được gọi là chuẩn Frobenius của một ma trận, được ký hiệu bằng F ở chỉ số dưới. Vì vậy, vì những lý do kỹ thuật đại số tuyến tính phức tạp, cái này không được gọi là, bạn biết đấy, chuẩn L2 của một ma trận. Thay vào đó, nó được gọi là chuẩn Frobenius của một ma trận. Tôi biết nghe có vẻ tự nhiên hơn khi gọi là chuẩn L2 của ma trận, nhưng vì những lý do thực sự phức tạp mà bạn không cần biết theo quy ước, cái này được gọi là chuẩn Frobenius. Nó chỉ có nghĩa là tổng bình phương các phần tử của một ma trận. Vậy bạn thực hiện gradient descent với cái này như thế nào? Trước đây, chúng ta sẽ tính toán dW. Bạn biết đấy, sử dụng backprop. Trong đó backprop sẽ cung cấp cho chúng ta đạo hàm riêng của ghi đối với v kép, hoặc thực sự là v kép cho bất kỳ L nào cho trước. Và sau đó bạn cập nhật WL như WL trừ đi tốc độ học tập nhân với D. Vì vậy, điều này là trước khi chúng ta thêm số hạng regularization bổ sung này vào mục tiêu. Bây giờ chúng ta đã thêm số hạng regularization này vào mục tiêu. Những gì bạn làm là bạn lấy dW và bạn thêm vào nó lambda trên m nhân với v kép. Và sau đó bạn chỉ cần tính toán cập nhật này giống như trước đây. Và hóa ra với định nghĩa mới này của dWL, đây vẫn là, bạn biết đấy, dWL mới này vẫn là một định nghĩa chính xác của đạo hàm của hàm chi phí của bạn đối với các tham số của bạn. Bây giờ bạn đã thêm số hạng regularization bổ sung ở cuối, và đó là vì lý do này mà regularization L2 đôi khi còn được gọi là weight decay, suy giảm trọng số. Vì vậy, nếu tôi lấy định nghĩa này của, bạn biết đấy, dWL, và chỉ cần cắm nó vào đây, thì bạn thấy rằng cập nhật là WL được cập nhật như WL nhân với tốc độ học tập alpha nhân với, bạn biết đấy, thứ từ backprop, cộng với lambda trên m nhân với WL, đại loại là một dấu trừ ở đó. Và vì vậy, cái này bằng WL trừ alpha lambda trên m nhân với WL trừ alpha nhân với, bạn biết đấy, thứ bạn nhận được từ backprop. Số hạng này cho thấy rằng bất kể ma trận WL là gì, bạn sẽ làm cho nó nhỏ hơn một chút, phải không? Điều này thực sự như thể bạn đang lấy ma trận v kép và bạn đang nhân nó với một trừ alpha lambda trên m. Bạn thực sự đang lấy ma trận v kép và trừ đi alpha lambda trên m nhân với nó. Vì vậy, nó giống như bạn đang nhân ma trận v kép với con số này, mà sẽ nhỏ hơn một chút so với 1. Vì vậy, đây là lý do tại sao regularization chuẩn L2 cũng được gọi là weight decay, bởi vì nó giống như gradient descent thông thường, nơi bạn cập nhật v kép bằng cách trừ alpha nhân với gradient ban đầu bạn nhận được từ backprop đó. Nhưng bây giờ bạn cũng đang nhân v kép với thứ này nhỏ hơn một chút. Vì vậy, tên thay thế cho regularization L2 là weight decay. Tôi thực sự sẽ không sử dụng tên đó, nhưng trực giác cho y được gọi là weight decay là số hạng đầu tiên ở đây bằng với số này. Vì vậy, bạn chỉ cần nhân ma trận trọng số với một số nhỏ hơn một chút. Vì vậy, đó là cách bạn thực hiện regularization L2 trong mảng Nerzon. Bây giờ, một câu hỏi mà mọi người đôi khi hỏi tôi là, bạn biết đấy, này Andrew, tại sao regularization ngăn chặn được việc quá khớp? Hãy xem nhanh video tiếp theo và có được một số trực giác về cách regularization